Thời điểm mà đó thì anh Nam là một người rất là ngầu đời. Ăn chơi. Nhớ lại cái lúc mà chúng tôi, gặp nhau ấy thì, thực ra là vợ tôi thì không để ý gì đến tôi cả, nhưng tôi thì để ý, vợ tôi, từ cái nhìn đầu tiên khi mà thấy cô chạy, ngang qua bên, nhà tôi. À, ba tên là Thôi nhưng mà Chị tôi tôi. Bắt đầu ha? Tôi tên là Phan Tô Hồng Nam, hay gọi là tôi là Phan Nam. Năm nay là 57 tuổi. Chúng tôi, cưới nhau từ năm 1995. Tôi nhường phần giới thiệu của vợ tôi cho vợ tôi. tôi tên là Nguyễn Ngọc Thúy, năm nay 53 tuổi. Thì như anh Nam nói thì chúng tôi đã kết hôn được 30 năm. Đường nào vào tiếng đàn ái ân là đường vào nhịp thở lâng lâng. Mùa xuân đang đi trong lời yêu mới, có hoa vàng phủ đường mòn gót chân mẹ. Là vào vườn xuân tình ngất ngây, hạ hồn vào cơn gió mê say. Cành hoa tươi chôn sâu cành sát hương, để muôn đời mình còn được yêu nhé. Lễ vô quy ở nhà cô dâu đúng không? Thật ra là Lễ rước dâu. lễ rước dâu lễ thành hôn của kiểu vợ chồng đám cưới vậy đó. Thì Tức là cái lễ đấy là về đến nhà em là thắp, lên xin dâu. xin dâu, xong về nhà anh thì mới thắp ra tiên để Dạ, chứng dạ, là chứng nhận là rước về, dâu rước dâu về. về. Đúng rồi, ok. Theo cái tập tục á, thì là bên nhà trai sẽ chọn giờ, tức là cũng có một thầy phong thủy xem cái giờ nào để xuất hành để đi rước dâu từ nhà trai. Thế thì nhà trai sẽ chuẩn bị những cái lễ vật theo đúng, gọi là tráp đấy, cái tráp trong đó đựng lễ vật, trầu cau, bánh rượu, rồi đồ trang sức hay là tiền vân vân. Thì nhà trai là rời khỏi nhà, lúc đấy cái đường đi sang chỗ nhà của bà xã cũng xa, phải đi vòng. Chú rể và bố mẹ chú rể cùng với cả một số bà con thân thuộc bên họ hàng đi cùng với cả đội hình bê quả, thì chắc là 5 giờ là đã rời khỏi nhà trai rồi. Khi đến nhà gái thì phải có một người chú đại diện cho bên nhà trai vào nói chuyện với đại diện nhà gái để xin dâu, được phép xin dâu. Sau khi được phép rồi thì nhà gái mới mời nhà trai vào để ngồi uống trà, rồi thắp nhang làm lễ để rước dâu. Lễ gia tiên. Lễ gia tiên đấy. Thế thì sau khi làm các cái thủ tục về xin rồi được phép của bố mẹ cô dâu thì cô dâu bước ra. Thì khi cô dâu bước ra thì mình hơi ngạc nhiên là cô dâu Vui không vui mà không cười toe toét mà lại thấy mặt rất là không phải là buồn, nhưng mà mặt có một chút gì đấy nó hơi căng thẳng. Cái giọt nước mắt lăn dài trên má, và cái lúc đấy thì mình cũng hơi sốt ruột, vừa tội nghiệp vừa thương, mà vừa thấy rằng là không biết chuyện gì xảy ra mà cô dâu lại khóc như thế. Đấy thì quay sang bên cạnh thì thấy bố cô dâu cũng khóc luôn. Bố cô dâu thấy con mình khóc cũng khóc theo. Cái mà khóc á, thì là một cái cảm xúc rằng là mình đi về nhà chồng thì một cái bước ngoặt của một đời con gái, thì mình không biết rằng là phía trước mình nó sẽ là một cái tương lai gì, hạnh phúc hay là
trọn vẹn hay không hay như thế nào thì mình không biết, nhưng mà vì mình là một người con lớn của gia đình thì đâm ra là khi mà mình đi như vậy thì cái cảm xúc về về chia tay cha mẹ đồ này thì nó rất là, nói bây giờ vẫn còn xúc động. Thì cái tình cảm mà mình biết rằng là mình đi thì bố mẹ cũng buồn, thì đâm ra là thời điểm đó là cũng xúc động, mà nói đến bây giờ thì mình vẫn có cái sự xúc động này, nó ùa về. Nhớ lại như đó. Thì lúc đấy mình cũng hơi lo chút xíu là trời ơi, đáng nhẽ một cuộc vui thì không được phép như thế, thì kiểu phong thủy mà. Thế nhưng mà sau đó thì mình nghĩ rằng là đó là một cái cảm xúc thật. Và cảm xúc đấy là khó để mà ngăn cản lại được, và nó xuất phát từ sự chân thật. Cho đến bây giờ thì cái cảm xúc đó, cái gọi là cái hình ảnh đó, cái hình ảnh đó, cái scene đó vẫn khắc ghi ở trong cả hai vợ chồng. Mừng tân hôn, ta mừng tân hôn, chúc mừng cho chú rể cô dâu. Tình trăm năm đến tuổi già sẽ vong, suốt đời còn đẹp mãi duyên ban đầu. Ngày vũ quy vang đèn pháo cưới, đón nàng dâu long lẫy xinh tươi. Một xe hoa, hai hò tiếp thưa, tiếng chào nhau trong tiếng vui cười. Đấy thì cái tiệc tối hôm đấy là tổ chức ở cái khách sạn Cesa ở An Đông, khu thương mại An Đông, một cái khách sạn mà vào thời điểm đấy họ phù hợp cho cái số lượng khách mình mời. Đấy, và cũng sang trọng. Lúc đấy 6 giờ nhỉ, là mình có mặt rồi, 6 giờ có mặt để đón khách. 5 rưỡi 6 giờ để có mặt ở đấy đón khách, thì cô dâu chú rể phải đứng ở dưới để đón khách đến. Và khi khách đến thì nhận ra người này, nhận ra người kia, vui mừng, bắt tay, chụp hình và mời lên trên khán phòng. Em ơi hãy khắc ghi đêm nay. Chúng tôi và chúng ta xin chúc đất nước phồn vinh, chúc cho hai bạn trẻ năm năm hạnh phúc, chúc tất cả các đồng chí vui vẻ hạnh phúc và tiến lên. Sau đó mời tiệc và cô dâu chú rể đi đến từng bàn để vừa nghe lời chúc của mọi người, rồi vừa cảm ơn mọi người và nhận lì xì từ mọi người. Mừng tân hôn rể mới, tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu. Mệt, nói chung là mệt, bởi vì cả ngày xong rồi phải khoác lên mình cái bộ đồ rất là trang trọng, chỉn chu, gặp rất nhiều người. Thế nhưng mà cái vui, cái lớn nhất là thấy được rất nhiều người đến để chung vui cho cái hạnh phúc của mình, thì cái mệt đấy nó cũng tan biến ngay. Mà đặc biệt là khi mà về mở lì xì ra thì mệt nó lại còn biến nhanh nữa.
qua 30 năm qua thì cho một cái cuộc hôn nhân thì nói mà nó không có nó bằng phẳng thì không đúng, nó cũng có lúc này, nó có lúc kia, có những lúc vợ chồng cũng không hiểu nhau, có những lúc căng thẳng, có những lúc vui vẻ thì nó là cái cung bậc của cuộc sống thì đều phải xảy ra cho tất cả cái cuộc Các gia đình nào các gia đình nào nó cũng thế, nhưng mà quan trọng rằng là mình biết thay đổi, mình biết sửa chữa để vun đắp cái hạnh phúc đó cùng nhau thì nó sẽ ra một cái cuộc sống vợ chồng nó hạnh phúc. chấp nhận rồi. Nắm tay vào. Bước luôn xuống dưới cái này luôn. Bước một bước nữa xuống dưới này rồi. Con tàu hạnh phúc đã đi được 30 năm rồi. Vượt trùng dương. Bây giờ nhìn về tương lai là lại 30 năm nữa, đúng không? 30 năm tiếp theo đúng không? Thì giờ là con mình lớn rồi, xong rồi giờ mong cho các con ổn định cuộc sống. Bắt đầu một cái hành trình tiếp theo lại là ẵm cháu. Thời gian mình cứ tưởng là nó ấy, chứ thật ra nó rất là nhanh. Thì em tính đến mấy ngày nào nhỏ xíu, xem lại mấy cái video nhỏ xíu xíu, nghĩ là lúc nào nó mới lớn. Bây giờ đã Mình già. đã lớn cô lên rồi, bằng cái tuổi lúc mình lấy nhau rồi, mong bọn nó hạnh phúc là bắt đầu mình yên tâm. Nhưng mà anh nghĩ là trong cái thời điểm này là mình một cái chặng 30 năm như thế rồi thì mình bây giờ phải lúc mà mình cũng suy nghĩ đến mình, phải tận hưởng, đi cuối tuần về đây, rồi nếu mà có thời gian mình đi du lịch, rồi cái Sức khỏe, sức khỏe quan tâm với sức khỏe, đúng không? Làm rồi bây giờ đúng sức khỏe, em thì duy trì được cái đấy, anh sẽ cố gắng tập luyện làm sao cho ăn uống theo chị thôi. Mà đúng là cái khung cảnh nó quá hùng vĩ. Đi ra đây trước là bộ anh kéo em ra xong em sợ thế đấy. Sợ lắm đâu. Rất là đẹp, quá đẹp. Quá đã. Em muốn nói rằng là lời cảm ơn ba. Ba đã làm thay đổi mình rất nhiều trong suy nghĩ, trong hành xử, và nhờ ba mẹ cười nhiều hơn. Ok. Rất là cảm ơn em bởi vì em đã cảm ơn anh vì cái chuyện anh thay đổi em, nhưng mà anh cũng phải cảm ơn em vì em cũng đã thay đổi anh. Hai cái thay đổi đấy mình làm cho nhau tốt hơn đến tận bây giờ. Thank you. Đây. Cái này giống như kiểu đầm lầy ấy. Cái này như kiểu đầm lầy á, là lúc đấy con bị đó. Nó kéo luôn á. Rồi đi bên này chắc ăn hơn. Bên này chắc ăn hơn. Sợ. Lún khiếp luôn á. Dễ sợ, nguy hiểm. Cái này là mấy cái bãi biển này tắm nguy hiểm. Nhìn ra cái tàu ngoài biển kìa. Cái cảnh nó được đó không? Đẹp.
gió mát mà không bị nóng, không bị mồ hôi Dạ. hết trơn, quá đẹp. Bọt biển nó đẹp lắm á, nó đẹp lắm. Quá tuyệt vời. Bắn, bắn, bắn.